Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi là thợ sửa khóa. Tối qua, khách hàng tìm tôi mở khóa lại bị giết hại. Tôi bị cuốn vào một thảm kịch khủng khiếp. Đêm khuya tôi bị tiếng chuông điện thoại đánh thức. Trên điện thoại là giọng nói lo lắng của một người phụ nữ. Có phải là thợ mở khóa không? Cửa nhà tôi không mở được. Anh có thể giúp tôi mở khóa không? Tôi bảo đối phương đừng vội. Hỏi địa chỉ của người phụ nữ. Tôi nhanh chóng đứng dậy, mặc quần áo đi làm, mang theo bộ dụng cụ và rời đi. Đây là đơn hàng thứ 47 của tôi hôm nay. Ngành này của chúng tôi, khách hàng luôn là vấn đề đau đầu. Vì vậy tôi thường lặng lẽ dùng thủ đoạn hèn hạ, làm hỏng khóa cửa của cư dân trước là cắm tăm vào lỗ khóa. Sau đó bẻ tăm ra, để lại một phần nhỏ của tăm bên trong. Như thế này, chìa khóa không thể xoay được. Sau đó tôi dán tờ quảng cáo mở khóa của mình lên tường. Ngoài ra tôi sẽ xé những tờ quảng cáo của người khác, chỉ giữ lại của mình. Khi người dân không mở được cửa, sẽ đến lượt tôi là thợ sửa khóa ra tay rồi. Từ khi dùng cách này, tôi có một lượng khách hàng ổn định. Như hôm nay, nhận đơn hàng vào nửa đêm cũng là chuyện thường xảy ra. Tôi đến khu phố của khách hàng. Khi tôi lên lầu, tôi thấy một phụ nữ ngồi trước cửa phòng 1404. Thấy ai đó tới, người phụ nữ nhanh chóng đứng dậy hỏi tôi, có phải là thợ mở khóa không? Tôi nghe thấy giọng người phụ nữ có vẻ hơi run. Tôi gật đầu trả lời có. Vừa rồi là cô gọi điện cho tôi nhỉ? Đúng. Cũng không biết làm sao, tôi không mở được cửa này. Làm như thế nào cũng không vặn được. Vừa rồi tôi dùng quá sức, chìa khóa đã bị hỏng bên trong rồi. Tôi lấy dụng cụ ra khỏi túi, kiểm tra qua khóa cửa. Cái khóa này của cô hẳn là do lõi khóa bị lão hóa, cần thay thế lõi khóa. Nói xong, tôi đưa ra cho người giấy phép kinh doanh và giấy chứng nhận nộp đơn của tôi. Sau đó theo quy định, kiểm tra một số thông tin với người phụ nữ. Tôi đã xem chứng minh thư của người phụ nữ. Người phụ nữ tên là Trịnh Lam, có thể xác định là chủ nhân của ngôi nhà này. Nói đúng ra, hiện trường còn cần có sự tồn tại của nhân chứng bên thứ ba. Nhưng vì thời gian quá muộn nên không tiện. Trong thực tế có một số quy tắc thường có thể bỏ qua được. Sau khi đăng ký mở khóa, cũng chính thức bắt đầu công việc của tôi mới bắt đầu làm việc. Người phụ nữ hỏi, anh sửa khóa, mất bao lâu để mở cửa? Khoảng 10 phút. Có thể nhanh lên được không? Tôi nhìn người phụ nữ, thấy ánh mắt cô ta có chút thất thường. Người phụ nữ dường như cố ý hay vô ý hướng về phía sau tôi. Nhìn cái gì đó, tôi lập tức quay đầu nhìn về hướng đó. Đó là một hành lang tối tăm và trống rỗng. Tôi cau mày nói với người phụ nữ, khóa này của cô rất khó mở, tôi sẽ cố gắng nhanh nhất có thể. Trên thực tế, một ổ khóa như thế này, nó có thể được mở trong nháy mắt. Nhưng tôi cần cố gắng kéo dài thời gian càng lâu càng tốt, nếu không khách hàng sẽ cảm thấy tiền của tôi kiếm cũng quá dễ dàng, họ sẽ rất không vui khi họ trả tiền. Sau 10 phút, cuối cùng tôi cũng mở được cửa. Sau đó tôi còn đổi cho khách hàng một cái lõi khóa. Đối với lõi khóa cũ đó, thực ra nó không bị hỏng chút nào, cho tôi thu lại. Lần sau lại có thể đổi cho khách hàng khác. Cái này gọi là một mũi tên trúng hai đích. Tôi tính phí khách hàng 100 tệ. Người phụ nữ không nói gì, trực tiếp đưa cho tôi một tờ 100 tệ. Rồi vào nhà và đóng cửa lại. Nhưng ngay khi cánh cửa sắt đóng lại, cửa đột nhiên dừng lại. Người phụ nữ đứng trong phòng, thấp giọng qua khe cửa, hỏi tôi một câu hỏi, anh sửa khóa, lúc anh lên thang máy, có thấy gì không? Tôi lập tức nhìn qua, hành lang tối đen. Tôi không hiểu phụ nữ muốn nói gì, liền lập tức nói vừa rồi vội vàng mở khóa cho cô. Khi tôi từ thang máy lên đã thấy cô ở ngoài rồi, không chú ý nhiều đến những gì ở đầu cầu thang. Anh có thấy một người mặc váy dài màu trắng không? Người phụ nữ tóc xoăn bị treo ở đầu cầu thang. Sau khi nghe xong tôi lập tức cảm thấy rùng mình. Cô ấy nhìn thấy tôi với vẻ mặt không thể tin được, tiếp tục nói, anh sửa khóa, anh có thể đi qua giúp tôi xem không? Nếu không đêm nay tôi không dám ngủ. Mặc dù khi tôi ra khỏi thang máy, không chú ý đến cầu thang đối diện, nhưng trong tình huống này, tôi cũng phải đi qua để xác nhận. Bởi vì tôi rời đi cũng phải đi qua đó. Tôi cố tình ho mạnh một tiếng. Đèn điều khiển âm thanh ở hành lang bật sáng. Tôi lấy can đảm từ từ đi qua. Người phụ nữ tiếp tục trốn trong nhà, ngắm nhìn tình hình trong hành lang qua khe cửa. Giữa chừng, tôi quay lại nhìn người phụ nữ trong khe cửa. Bởi vì khe cửa rất hẹp, qua khe cửa, tôi chỉ có thể nhìn thấy một nửa khuôn mặt của người phụ nữ. Cảnh tượng này có một nỗi sợ hãi không thể giải thích được. Khi tôi đến gần cầu thang, đèn điều khiển bằng giọng nói vừa tắt theo thời gian. Tôi sợ đến nỗi cả người run lên, nhanh chóng dẫm mạnh mặt đất một chút. Đèn âm thanh sáng lên một lần nữa. Cuối cùng tôi cũng nhìn thấy cánh cửa. Tình hình trong hành lang, đó là một cầu thang cứu hỏa dẫn lên lầu và xuống lầu.
Không có ai cả. Bùm, một tiếng, người phụ nữ đã đóng cửa rồi. Tôi thở dài. Xem ra chỉ là sợ hãi giả. Tôi đã định tâm, chuẩn bị đóng gói dụng cụ mở khóa nhanh chóng rời đi. Khi rời đi tôi mới phát hiện ra chìa khóa mới sau khi thay ổ khóa còn chưa kịp giao cho người phụ nữ. Tôi thực sự bối rối bởi những gì vừa xảy ra. Tôi nhanh chóng gõ cửa phòng người phụ nữ đó, nhưng liên tục gõ mấy lần, không có bất kỳ phản hồi nào. Tôi hơi thắc mắc. Người phụ nữ vừa đóng cửa lại. Không thể nào cô ta không nghe thấy tiếng gõ cửa. Nhớ lại phản ứng của người phụ nữ trước đây, có lẽ cô ta thực sự sợ hãi. Tôi gõ cửa và giải thích chỉ là muốn đưa chìa khóa mới cho cô ta. Nhưng trong nhà vẫn không có bất kỳ phản hồi nào. Tôi đành phải lấy điện thoại ra gọi cho người phụ nữ. Điện thoại vừa gọi, tôi nghe thấy tiếng chuông điện thoại của đối phương. Nhưng điều tôi không bao giờ nghĩ đến là tiếng chuông điện thoại không phải từ trong nhà. Nó đến từ phía sau tôi. Tôi lập tức quay đầu lại, phát hiện thấy chuông điện thoại di động. Nó đến từ cầu thang. Người phụ nữ đó rõ ràng đã vào trong nhà rồi. Nhưng tại sao điện thoại di động lại đổ chuông ở cầu thang? Đèn điều khiển bằng giọng nói bên trong cũng sáng lên theo tiếng chuông. Tôi lại đến cầu thang, nhìn vào bên trong. Cuối cùng tôi đã nhìn thấy những gì ở đầu cầu thang. Cả người tôi sợ đến mức ngã xuống đất. Chỉ thấy vừa rồi còn trống rỗng trong cầu thang, thế mà đang treo một cô gái không đầu mặc áo dài màu trắng. Tiếng chuông tiếp tục vang lên. Trong hành lang yên tĩnh này, tiếng vọng như ma quỷ. Điện thoại di động phát ra âm thanh. Lúc này đang bị nữ thi không đầu trên bậc thang nắm chặt trong tay. Lúc này trong đầu tôi trống rỗng. Tôi chỉ muốn ra khỏi đây. Tôi hoảng loạn, đồng thời nhấn 2 thang máy. Trong khi chờ thang máy, tôi gọi cảnh sát. Tôi nói chuyện điện thoại với cảnh sát, mô tả những gì đang xảy ra. Cảnh sát nói họ sẽ đến sớm nhất có thể và để tôi tự bảo vệ mình. Cúp máy. Trong lòng tôi bỗng nhiên dâng lên một tia bất an, bởi vì tôi nhận ra tôi có thể đã tham gia vào một rắc rối không nhỏ. Xác nữ không đầu trong cầu thang là ai? Ai đã giết cô ta? Điều kỳ lạ hơn là cái điện thoại từng mở điện thoại gọi tôi giúp đỡ, tại sao lại ở trong tay nữ thi này? Chẳng lẽ người phụ nữ chết ở cầu thang này là chủ sở hữu thực sự của phòng 1404? Vậy người phụ nữ đã vào phòng 1404 là chủ sở hữu giả. Mục đích của cô ta là giả làm chủ sở hữu thực sự, sau đó mượn tay tôi mở khóa vào nhà. Nếu như vậy, có nghĩa là tôi đã mở cửa cho tên trộm. Tôi có thể liên quan đến vụ giết người này, không thể thoát ra. Nhưng ngay lúc này, tôi đã gặp phải một chuyện còn đáng sợ hơn. 2 thang máy chậm trễ không lên. 2 thang máy trước mắt chỉ là các con số hiển thị trên thẻ đều là 13 tầng. Tôi ở tầng 14, nhưng 2 thang máy đồng thời dừng lại ở tầng 13 bên dưới. Thang máy không có ý định đi lên. Rõ ràng có người ở dưới lầu chặn cửa thang máy đóng lại, cho nên thang máy mới dừng ở dưới lầu không nhúc nhích. Có người không muốn tôi đi thang máy, lại bắt tôi đi cầu thang. Nếu đi cầu thang, có thể trực tiếp trốn trong bóng tối, chạm mặt với kẻ giết người. Khi tôi không biết phải làm gì, đột nhiên bên cạnh có tiếng động. Cửa phòng bị chậm rãi đẩy ra một cái khe. Một cánh tay đầy máu lắc lư vươn ra từ khe cửa. Ngay sau đó đầu người phụ nữ chạm đất, từ từ thò ra qua khe cửa. Tóc cô ta che nửa con mắt, đang cố bỏ ra ngoài cửa. Người phụ nữ vào phòng 1404 cũng bị giết. Vấn đề là cô ta bị giết trong nhà. Khoảnh khắc này tôi hoàn toàn không thể chịu đựng được nữa. Xông vào cầu thang. Tôi đã không quan tâm đến xác phụ nữ treo ở đầu cầu thang nữa rồi. Trong lòng chỉ có một ý nghĩ rời khỏi đây. Tôi thậm chí không có can đảm để đi xem chuyện gì xảy ra với thang máy ở tầng 13. Tôi quyết định chạy thẳng xuống cầu thang. Tiếng bước chân dồn dập của tôi vang vọng trong cầu thang. Đèn điều khiển âm thanh trên đầu đều sáng lên. Tôi đã chuẩn bị cho điều tồi tệ nhất. Nếu thật sự có người đột nhiên xuất hiện, bất kể là ai, tôi đều sẽ đá lên. Tôi chỉ mất 1 phút để đến tầng dưới. Tôi đã sống sót ra khỏi tòa nhà. Ngay sau đó tôi nghe thấy tiếng còi. Khoảnh khắc này, cuối cùng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Tôi biết tôi đã an toàn. Nhưng sau đó rắc rối của tôi cũng sẽ đến. Tôi là người báo cáo và là nhân chứng duy nhất ở hiện trường. Đương nhiên là phải cùng cảnh sát trở về hợp tác điều tra. Tôi bị đưa đến phòng thẩm vấn. Họ hỏi về thông tin cá nhân và nghề nghiệp của tôi và chi tiết của toàn bộ sự việc lúc đó. Tôi đã trả lời từng cái một. Tên anh là Vương Ba, một thợ khóa. Tôi gật đầu. Vâng, trên bàn có giấy phép mở khóa của tôi và bằng chứng nộp đơn anh nhận được cuộc gọi giúp đỡ mở khóa. Sau đó, tầng 14 của tòa nhà số 4 quận Cư Nguyên. Vâng, trước khi mở khóa, tôi đã xác minh giấy tờ tùy thân của khách hàng theo quy định.
và mối quan hệ giữa khách hàng và ngôi nhà. Nói xong tôi chỉ vào mẫu đăng ký mở khóa trên bàn. Theo quan điểm chuyên môn của anh, khóa cửa phòng 1404 có vấn đề gì? Tại sao không mở được? Tôi giả vờ bình tĩnh nói. Nguyên nhân do lão hóa lõi khóa, anh cũng biết. Một cái khóa có tuổi thọ lâu lắm rồi, lõi khóa sẽ già đi. Xác suất xảy ra lỗi sẽ tăng lên. Trong quá trình điều tra, tôi đã tránh rất nhiều chi tiết khi mở khóa. Điều quan trọng nhất với tôi lúc này là tôi phải tìm cách thoát khỏi chuyện này. Ra ngoài, bởi vì tôi muốn giữ cái bát cơm sát lương cao này. Lúc này, cảnh sát lấy một cái lõi khóa từ trong túi ra và nửa cái tăm. Tôi biết thủ đoạn hèn hạ của tôi không thể giấu được nữa. Nhìn những gì trên tay cảnh sát, tôi cảm thấy rất căng thẳng. Tôi thừa nhận rằng tôi muốn kiếm tiền, cố tình động tay động chân trên cửa phòng, sau đó dán tờ quảng cáo mở khóa của riêng mình, chờ khách liên hệ với tôi đến nhà mở khóa đổi khóa. Tôi rất xấu hổ về hành động của mình. Nhưng cảnh sát nhiều nhất chỉ có thể nghi ngờ tôi cố ý phá cửa hộ gia đình. Còn về vụ án, họ không tìm thấy bằng chứng, cũng không thể cứ khăng khăng là tôi giết người. Vì sự phức tạp của vụ án, tôi được thông báo là chưa thể rời khỏi đồn cảnh sát, thuận tiện giúp họ điều tra. Ngày hôm sau, tôi ở hành lang đồn cảnh sát, gặp hai thành viên gia đình của một trong những nạn nhân. Đó là một bà già và một cô bé 8 hay 9 tuổi. Cô bé nằm khóc trong lòng bà già. Bà ơi, mẹ con đã chết thật sao? Con giành giải nhất trong cuộc thi vẽ. Phần thưởng hôm nay gửi xuống rồi, nhưng mẹ vẫn chưa kịp xem đâu. Có thể rút ra một số kết luận. Người phụ nữ chết trong phòng 1404 là con gái của bà già này, là mẹ của cô bé. Đồng thời cũng xác nhận một điểm khác. Người phụ nữ chết ở số 1404 thực sự là chủ sở hữu của phòng 1404. Nói cách khác, tôi không mở nhầm khóa. Bà lão liền nhận ra tôi. Chính xác mà nói, bà ta đã nhận ra quần áo đồng phục của tôi. Cậu là thợ khóa. Con gái tôi chắc chắn là do cậu giết. Bà già mắng tôi. Tôi không giải thích gì với bà già cả. Tôi cũng không trách bà ta, dù sao trong mắt người nhà, tôi là một kẻ vô đạo đức từng xuất hiện tại hiện trường vụ án, là thợ khóa. Bà cụ nắm chặt tay viên cảnh sát và nói. Nhà con gái tôi có camera giám sát. Các anh có thể đi kiểm tra. Chúng ta sẽ biết kẻ giết người là ai. Chỉ là camera an ninh trong nhà có mật mã. Mật mã chỉ con gái tôi biết. Giờ con gái tôi đã mất. Chỉ có nhờ các anh sắp xếp nhân viên kỹ thuật để tìm cách. Tiếp theo là sự chờ đợi lâu dài. Cho đến trưa, cảnh sát xông vào phòng thẩm vấn. Đôi mắt đầy lửa giận nhìn thẳng vào tôi. Tôi lo lắng đứng dậy, mở miệng trước. Bà già đó nói camera giám sát, các anh đã phá được chưa? Kẻ giết người có xác nhận đó là ai không? Cảnh sát phớt lờ câu hỏi của tôi. Tức giận hỏi tôi sẽ hỏi lại anh. Tên anh là Vương Ba, một thợ khóa. Tôi gật đầu, nói dối. Anh còn muốn lừa tôi nữa sao? Báo cáo sự việc đã được công bố rồi. Xác chết không đầu trong cầu thang là một thợ khóa thực sự. Tôi lập tức hỏi lại. Thi thể không đầu rõ ràng là một thi thể nữ. Đừng giả vờ với tôi nữa. Thi thể không đầu chỉ là bị cắt đầu, mặc quần áo phụ nữ. Anh giả làm người mở khóa Vương Ba. Mục đích là gì? Tôi giang tay ra. Không nói nữa. Vụ án đến bây giờ đã qua lâu như vậy rồi. Cho đến bây giờ họ mới xác nhận danh tính của xác chết không đầu. Nhìn thấu danh tính của tôi cũng đủ chậm rồi. Tôi đã nghe ngóng từ lâu rồi, Tát Đội là người nóng nảy, khả năng trung bình. Bây giờ xem ra người thật đúng như tên gọi. Thật sự khá yếu. Tát Đội vỗ bàn tiếp tục hỏi tôi, Vương Ba thật sự. Và người phụ nữ ở phòng 1404, chính xác là chết như thế nào? Tôi thở dài, rồi ngồi xuống. Tôi hỏi lại vấn đề mà Tát Đội vừa bỏ qua. Camera giám sát trong phòng 1404, các anh đã giải được chưa? Đây không phải là câu hỏi anh nên hỏi. Tôi cười và nói. Một khi các anh đã phá được camera giám sát phòng 1404, không phải là sự thật đã lộ ra sao? Tát Đội tức đến nỗi chỉ biết trừng mắt. Có vẻ như cho đến nay, họ vẫn chưa bẻ khóa mã giám sát. Được, tên nhóc còn đợi đấy. Tát Đội nói một câu ác ý. Đập cửa rời đi. Tôi thầm trả lời trong lòng. Được, tôi đợi. 27, hơn 6 giờ chiều. Tát Đội lại vào phòng thẩm vấn. Sắc mặt của Tát Đội tốt hơn nhiều so với buổi sáng. Có vẻ như sẽ có tin tốt đến.
Đúng như tôi dự đoán, họ đã bẻ khóa mã giám sát. Họ thấy rồi, cái chết của người phụ nữ trong phòng 1404. Tát đội hỏi tôi với vẻ mặt nghiêm túc. Mối quan hệ của anh với kẻ giết người là gì? Tôi cũng nghiêm túc hỏi lại anh ta. Động cơ của hung thủ là gì? Tát đội lắc đầu nhẹ nhàng. Đừng nói về động cơ. Tôi chỉ muốn biết kẻ giết người là ai. Tôi cúi đầu cười khổ, không nói về động cơ. Vậy tôi còn nói gì với anh nữa? 28, tôi nhìn vào Tát đội. Đây là lần đầu tiên tôi nhìn thẳng vào mắt anh ta. Được thôi, làm thế nào để anh sẵn sàng nói sự thật của vụ án? Ánh mắt của tôi đổi từ nhìn Tát đội, chuyển đến camera trong phòng thẩm vấn. Thứ nhất, tôi hy vọng sau khi vụ án kết thúc, các người sẽ công bố nội dung chi tiết của vụ án này cho công chúng, bao gồm động cơ của hung thủ. Thứ hai, tôi hy vọng sau khi vụ án kết thúc, các anh có thể lấy video giám sát từ nhà nạn nhân. Tất cả được sắp xếp thành bằng chứng và chuyển cho viện kiểm sát. Tôi còn đặc biệt nhấn mạnh một câu. Ý tôi là toàn bộ video. Lý do tôi phải nhìn vào camera, bởi vì ý tôi là cho những người bên ngoài phòng hỏi nghe. Tát đội không trả lời ngay lập tức. Anh ta rõ ràng có chút khó khăn. Tôi nói tiếp, tôi có đoạn ghi âm hiện trường vụ án. Nếu các anh không thể làm được, khi ra tòa, tôi sẽ giao ghi âm ra cho công chúng nghe. Đến lúc đó các anh sẽ rất thụ động. Tát đội sau khi nghe xong nhíu mày, sau đó rời đi với lý do cần hỏi cấp trên. Khi Tát đội trở lại, anh ta nói với tôi rằng cấp trên đã đồng ý với yêu cầu của tôi. Sau khi nhận được câu trả lời này, tôi bình tĩnh lại một chút. Sau đó nói với cảnh sát sự thật của vụ án. 29, bây giờ tôi thừa nhận, tôi là kẻ giết người. Tôi đã giết người, và giết hai người. Một là Trịnh Lan, chủ nhà số 1404. Người còn lại là thợ mở khóa Vương Ba. Trước khi kể toàn bộ câu chuyện, hãy nghe câu chuyện của tôi trước đã. Sau đây là tự thuật của tôi. Tên tôi là Trương Quân, cha mẹ mất từ nhỏ. Chị gái tôi đã nuôi dạy tôi. Từ ngày cha mẹ qua đời, khắc 4 chữ trong đầu tôi. Chị gái như cha mẹ. Tôi được sinh ra với một số loại bệnh bẩm sinh. Tôi biết điều đó từ khi tôi còn nhỏ, bản thân có khả năng sống không lâu. Nhưng chị tôi không bao giờ bỏ cuộc. Mấy năm nay không chỉ làm những công việc lặt vặt ở khắp mọi nơi để kiếm sống, ngoài ra còn để tôi học và tìm bác sĩ khắp nơi, mua thuốc cho tôi. Kết quả là tốn rất nhiều tiền, bệnh của tôi chưa bao giờ khỏi. Để giảm bớt gánh nặng cho chị gái tôi, sau khi tốt nghiệp trung học, tôi có một công việc dễ dàng ở địa phương. Tiền lương không cao, nhưng đủ để tự đi khám, mua thuốc và trợ cấp cho gia đình. Sau này chị gái tôi cuối cùng cũng thành lập gia đình, có một cô con gái, Tiểu Huệ. Cứ tưởng khi ngày sau sẽ tốt hơn từng chút một. Anh rể chết vì bệnh cách đây 2 tháng. Gia đình đột nhiên mất đi trụ cột. Chị gái tôi phải gánh vác mọi thứ một lần nữa. Đó là từ lúc này, tình trạng của tôi bắt đầu xấu đi nhanh chóng. Tôi được bệnh viện thông báo không sống quá nửa năm. Chị gái tôi vốn mệnh khổ, làm việc quanh năm. Trái tim không tốt lắm. Bây giờ còn có Tiểu Huệ phải chăm sóc. Để không làm phiền chị gái tôi nữa, tôi đã giấu bệnh tình, bỏ thuốc. Và 1 tháng trước, tìm một lý do hợp lý để chuyển ra khỏi nhà chị gái tôi. Tôi vốn muốn ra đi lặng lẽ như vậy. Nhưng không ngờ được, chị gái tôi thế mà đã chết trước tôi. 30 sau khi anh rể qua đời, chị gái tôi làm bảo mẫu để kiếm sống. 2 tháng trước, chị gái tôi đến tòa nhà số 4 khu cư Nguyên, phòng 1404 làm bảo mẫu ở nhà. Chủ nhà là một bà mẹ đơn thân. Cũng chính là một trong những nạn nhân của vụ án này, Trịnh Lan. Trịnh Lan cũng có một cô con gái, năm nay 8 tuổi, không chỉ bằng tuổi con gái của chị gái tôi, Tiểu Huệ, còn là bạn cùng lớp. Bởi vì mối quan hệ này, Trịnh Lan lúc đầu rất tốt với chị gái tôi, còn thường xuyên mời Tiểu Huệ về nhà chơi. Cho đến 1 tháng trước, trường tổ chức một cuộc thi tranh màu nước. Luật chơi là tất cả mọi người đều có thể gửi tác phẩm tham gia cuộc thi. Tất cả giáo viên và học sinh bình chọn để đánh giá. Tác phẩm đạt giải nhất, đủ điều kiện để đại diện cho trường trong các cuộc thi của thành phố. Con gái của Trịnh Lan cùng với con gái của chị gái tôi, Tiểu Huệ, đều là thí sinh. Hơn nữa thành tích của hai người lần lượt là vị trí thứ nhất và thứ hai. Vấn đề là đứng đầu là con gái của chị gái tôi, Tiểu Huệ, 31. Trịnh Lan là người phụ nữ hiếu thắng và coi trọng mặt mũi. Cô ta đã tìm chị gái tôi rất nhiều lần, hy vọng chị gái tôi có thể thuyết phục Tiểu Huệ từ bỏ cuộc thi
Như thế, con gái cô ta không chỉ giành được vị trí đầu tiên, nó cũng có thể đại diện cho trường, tham gia cuộc thi trong thành phố. Trịnh Lan đề xuất lấy một số tiền tài chính nhất định làm bồi thường cho Tiểu Huệ. Thậm chí còn hỏi chị gái tôi nhất định phải để Tiểu Huệ tự nguyện rút lui. Nhưng kết quả là chị gái tôi mấy lần đều từ chối. Kể từ đó, Trịnh Lan và chị gái tôi hoàn toàn cắt đứt rồi. Cô ta không chỉ sa thải chị gái tôi, thậm chí còn ở công ty nội trợ đã khiếu nại chị gái tôi với nhiều lý do sai lầm khác nhau. Sau khi chị gái tôi rời khỏi nhà Trịnh Lan, vốn cũng không để chuyện này vào lòng. Cho đến nửa tháng trước, cảnh sát đến trường nói chuyện với Tiểu Huệ một lần. Nguyên nhân là do Trịnh Lan báo cảnh sát, bảo là một chiếc vòng cổ vàng trong nhà không thấy nữa. Trịnh Lan nghi ngờ là lần Tiểu Huệ đến nhà cô ta chơi đã lấy trộm. Đối mặt với câu hỏi của cảnh sát, Tiểu Huệ luôn phủ nhận. Mặc dù không có bằng chứng Tiểu Huệ có hành sáu trộm cắp không, nhưng Tiểu Huệ bị cảnh sát thẩm vấn nhanh chóng lan truyền. Thêm vào đó, con gái của Trịnh Lan đồn thổi khắp nơi, truyền bá tin đồn trước khi bị cảnh sát kết án. Nhưng đã bị nhà trường kết án trước rồi. Vài ngày sau, để tránh ảnh hưởng đến hình ảnh của trường, tùy tiện tìm một lý do, hủy tư cách tham gia cuộc thi màu nước của Tiểu Huệ. Từ đó, con gái của Trịnh Lan tự nhiên trở thành số 1. Chị gái tôi sau khi nghe Trịnh Lan báo cáo Tiểu Huệ tội ăn cắp, bệnh tim phát tác, chị ấy tuyệt đối không tin Tiểu Huệ trộm đồ của nhà Trịnh Lan. Chị gái tôi ở nhà Trịnh Lan làm bảo mẫu gần 2 tháng. Chị ấy biết nhà Trịnh Lan có camera giám sát. Miễn là cảnh sát kiểm tra camera giám sát, nhất định có thể trả lại sự vô tội của Tiểu Huệ. Thế là chị tôi tìm đến cảnh sát, yêu cầu cảnh sát mở giám sát nhà Trịnh Lan. Nhưng kết quả là Trịnh Lan nói với cảnh sát, camera trong nhà cô ta bị hỏng. 32. Không chỉ vậy, Trịnh Lan còn làm người tốt. Cô ta nói với cảnh sát, cô ta bị mất chỉ là một chiếc vòng cổ không đáng bao nhiêu. Bất kể là ai trộm nó, cô ta cũng không định truy cứu nữa. Nghe xong lời này, chị gái tôi đâu cam lòng. Tiểu Huệ bị vô duyên vô cớ gắn mác là kẻ trộm, chị ấy thề chết cũng phải giúp Tiểu Huệ đòi lại công lý. Chị gái tôi hoàn toàn không tin lời của Trịnh Lan. Chị ấy một lần nữa yêu cầu cảnh sát kiểm tra giám sát nhà của Trịnh Lan, nhưng bị cảnh sát trực tiếp từ chối vì nhiều lý do. Thậm chí là đi kiểm tra giám sát là bình thường hay hỏng đều không có, không kiểm tra, làm sao có thể xác định Trịnh Lan nói thật. Chị gái tôi vẫn không cam lòng, sau đó lại liên tục đến đồn cảnh sát, nhưng vẫn không có kết quả gì. Sau này chị gái tôi mới biết, hóa ra là Trịnh Lan đã nhờ mẹ mình. Mẹ của Trịnh Lan, trước khi nghỉ hưu, bà ta là một lãnh đạo quan trọng của sở cảnh sát. Bà già này chỉ cần vài từ, có thể để chuyện này kéo dài một chút. Một khi nó bị trì hoãn lâu, ngay cả trong camera giám sát thực sự có bằng chứng có thể giúp Tiểu Huệ lấy lại công bằng. Bằng chứng đó cũng nhất định sẽ không còn tồn tại vì nhiều lý do khác nhau. Đến lúc đó Tiểu Huệ có trộm đồ hay không cũng nói không rõ ràng nữa. Từ khi bị cảnh sát thẩm vấn, tất cả các loại tin đồn lan truyền khắp nơi. Từ hôm đó không còn ai làm bạn với Tiểu Huệ nữa. Trên mặt Tiểu Huệ không còn nụ cười nào nữa. Chị gái tôi thật sự không nỡ nhìn Tiểu Huệ bị người khác hiểu lầm, sau đó lại đến nhà Trịnh Lan. Chị ấy thậm chí còn quỳ xuống với Trịnh Lan, cầu xin cô ta nói sự thật. Kết quả Trịnh Lan không chỉ vào mũi chị gái tôi mắng, còn quay video chị gái tôi quỳ xuống. Sau khi Trịnh Lan quay video clip cùng với những từ không phù hợp, sau đó gửi đến nền tảng xã hội và trong lớp học của trường, mọi thứ trở nên không thể kiểm soát được. Chị gái tôi về nhà càng nghĩ càng tức giận, lại lên cơn đau tim. Trước khi chị ấy ngất đi, chị ấy gọi 120 và gọi cho tôi. Đây là lần đầu tiên chị gái tôi vì chuyện của Tiểu Huệ gọi cho tôi. Trước đó, chị ấy sợ tôi lo cho Tiểu Huệ, chưa bao giờ nói với tôi. Tôi và nhân viên y tế 120 gần như cùng lúc đến cửa. Nhưng khi tôi mở cửa bằng chìa khóa, nhưng lại phát hiện cửa làm sao cũng không mở được. 34 chìa khóa rõ ràng có thể cắm vào lỗ khóa, nhưng không thể vặn được. Tôi đang đổ mồ hôi. Tại sao lúc này cửa không mở được? Tôi quá lo lắng cho sự an toàn của chị gái. Chìa khóa bị tôi làm gãy ở trong ổ. Lúc này một nhân viên y tế bên cạnh nhắc nhở tôi, mau gọi thợ mở khóa đi. Vừa vặn, tôi nhìn thấy trên tường cạnh cửa một tờ quảng cáo thay khóa. Tôi nhanh chóng gọi theo số điện thoại trên thẻ, đã gọi số trợ giúp mở khóa.
Lúc đó đến mở khóa cho tôi, là người mặc quần áo mở khóa. In 4 chữ, Lão Vương mở khóa. Anh ta mất 10 phút để mở cửa. Nhưng khi nhân viên y tế vào nhà kiểm tra, chị gái tôi không còn nữa. Mặc dù nhân viên y tế đã cố gắng hết sức để cứu, nhưng cuối cùng chị gái tôi không được cứu. Sau đó bác sĩ nói với tôi, nếu họ có thể bắt đầu cứu hộ sớm hơn 10 phút, chị gái tôi có thể được cứu. 35 tối lúc đó, trong đầu toàn là hình ảnh chị gái mất. Tôi không thể chấp nhận sự thật này. Chị gái chết rồi, tôi cũng sắp chết rồi. Tiểu Huệ thì sao? Lúc đó tôi không kịp nghĩ. Tại sao cửa không mở được? Không kịp nghĩ. Sao lại ở trên tường cạnh cửa? Vừa vặn có một tờ quảng cáo nhỏ mở khóa đổi khóa. Không kịp nghĩ. Tại sao toàn bộ tòa nhà chỉ có tờ quảng cáo mở khóa này? Không kịp nghĩ. Thợ mở khóa, sao lâu thế mới mở được cửa? Càng không kịp nghĩ. Lúc đầu thay khóa cũ, tại sao lại rơi ra một nửa tăm? 36 sau khi chị gái tôi chết, tôi không biết phải nói thế nào với Tiểu Huệ. Mà Tiểu Huệ cuối cùng cũng biết tin xấu này. Trong nhà xác của bệnh viện, khi Tiểu Huệ nhìn thấy thi thể của mẹ mình, cháu nó khóc và nói với tôi, cậu, mẹ cháu đã chết thật sao? Cháu thực sự không ăn cắp. Cháu bị trường hủy bỏ tư cách tham gia cuộc thi màu nước. Cháu chưa dám nói với mẹ. Mẹ biết chắc chắn sẽ buồn hơn. Cháu biết mẹ rất vất vả, rất mệt mỏi. Cháu không dám nói với mẹ. Tôi ôm Tiểu Huệ vào lòng. Tôi không biết làm thế nào để an ủi cháu mình. Tôi chỉ có thể để cho Tiểu Huệ gào khóc. Chính mình ở bên cạnh lén lau nước mắt. 37 sau khi chị gái tôi chết, nước mắt của Tiểu Huệ không bao giờ khô nữa. Ngay cả ngủ vào ban đêm, tôi đều nghe thấy tiếng cháu tôi một mình trốn trong chăn khóc. Ở trường cháu nó còn phải đối mặt với các bạn học, bị người khác nói xấu. Sự kỳ thị của kẻ trộm, cô bé chỉ sợ phải chịu đựng cả đời. Tiểu Huệ cũng không muốn đi học nữa. Cô bé trở nên âm trầm, trở nên tự ti. Quan trọng nhất là Tiểu Huệ không còn mẹ để che chắn gió cho cô bé nữa. Tôi rất muốn nói với Tiểu Huệ còn có tôi ở đây, nhưng tôi không thể nói ra. Tôi biết thời gian của tôi không còn nhiều. Tôi thậm chí không thể cho cô bé một tia hy vọng. 38 sau khi làm hậu sự của chị gái, tôi bắt đầu chạy vòng quanh, tìm cơ quan phúc lợi trẻ em phù hợp. Trước khi tôi chết, tôi phải sắp xếp cho Tiểu Huệ trước đã. Nhưng tôi chưa bao giờ nghĩ đến, một buổi chiều một tuần trước, Tiểu Huệ nhân lúc tôi ra ngoài ở nhà một mình, nó đóng cửa sổ trong nhà, sau đó mở van gazi. Khi tôi tìm thấy nó, cô bé đã đi rồi. Tôi chỉ ở trên bàn, nhìn thấy một bức tranh màu nước nhăn nheo. Đó là tác phẩm của Tiểu Huệ. Ở một góc của bức tranh, viết 2 dòng chữ gọn gàng. Tôi thực sự không ăn cắp. Sao mọi người không tin tôi? Con mệt quá, con nhớ mẹ quá. Con rất muốn gặp mẹ. 39 lúc này, thế giới của tôi đã hoàn toàn tối tăm. Tôi như đang ở trong một cái giếng khô, không thấy ánh sáng. Trong vòng 1 tháng, 2 người thân duy nhất tôi còn lại trên đời này, tất cả đều bị cùng một người ép chết. Nếu tôi không thể trả thù cho chị tôi và Tiểu Huệ, nếu không thể đòi lại sự trong sạch cho Tiểu Huệ, tôi chết không nhắm mắt. Tôi không có ý định đi thẳng đến đồn cảnh sát. Thứ nhất, chị tôi chết vì đau tim. Tiểu Huệ tự sát bằng gazi, không liên quan trực tiếp đến Trịnh Lan. Thứ hai, khả năng duy nhất có thể lấy lại sự vô tội của Tiểu Huệ là kiểm tra camera giám sát nhà Trịnh Lan. 2 điểm trên, trực tiếp tìm cảnh sát chắc chắn không được. Chỉ dựa vào Trịnh Lan có mối quan hệ của mẹ cô ta, ở một trong những tầng lớp thấp nhất trong xã hội của tôi, làm thế nào để được đối xử công bằng? Tôi đã nhận ra sự thật rồi. Những người dưới đáy xã hội thậm chí sống sót cũng rất khó khăn. Nói gì về công lý? Khi con kiến đã đứng ở phía đối diện của va chạm khổng lồ, làm sao có thể được đối xử công bằng? Khi cân trở nên nghiêng, tôi chỉ có thể dùng mạng người mà thôi. 41 Tiểu Huệ sau khi chết, tôi bắt đầu bí mật theo dõi Trịnh Lan. Tôi phát hiện phòng 1403 đối diện nhà cô ta không có người ở. Để thuận tiện cho hành động, tôi đã thuê phòng đó và cũng tham gia nhóm WeChat của chủ sở hữu cộng đồng cư nguyên. Qua vài ngày quan sát trong bóng tối, tôi dần dần hiểu rõ quy luật làm việc và nghỉ ngơi của Trịnh Lan. Hôm qua Trịnh Lan cần làm ca đêm ở đơn vị làm việc. Vì vậy, đêm hôm trước, cô ta đưa con gái đến nhà bà ngoại.
Hôm qua sau khi Trịnh Lan đi làm, tôi đã ở trong căn phòng đối diện nhà cô ta. Tôi định, khi Trịnh Lan về nhà sau ca đêm sẽ ra tay. 42 nhưng vào buổi trưa, tôi nhìn qua mắt mèo, nhìn thấy một bóng người quen thuộc xuất hiện trước cửa nhà Trịnh Lan. Là người mặc áo có in hình lão vương mở khóa, 4 chữ lớn trên đồng phục. Ngày chị gái tôi mất, là anh ta đến giúp tôi mở khóa. Lúc đầu tôi không biết tại sao anh ta lại ở đây. Bởi vì tôi không nghe thấy có người trên tầng này gọi điện thoại nhờ mở khóa. Cho đến khi tôi thấy anh ta ngồi trước cửa phòng 1404, lén lút cắm một cây tăm vào lỗ khóa. Khoảnh khắc này tôi dường như đột nhiên hiểu ra điều gì đó. Tôi nhanh chóng dùng điện thoại di động nhìn qua mắt mèo, chụp ảnh những gì anh ta đã làm. Chỉ thấy anh ta động tay động chân trên khóa cửa, rồi dán một tờ quảng cáo khác, dán trên tường cạnh cửa. Vị trí dán thẻ gần như giống ngày đó, tôi nhìn thấy nó trước cửa nhà chị tôi. Rồi anh ta dùng dao xẻng loại bỏ các quảng cáo mở khóa nhỏ khác trong hành lang. Sau khi làm xong tất cả những điều này, anh ta lặng lẽ bỏ đi. Anh ta không vào thang máy, anh ta đi xuống cầu thang. Tôi nhẹ nhàng mở cửa, sau đó lặng lẽ đi theo phía sau anh ta. Tôi tìm thấy anh ta ở tầng 12. Sau đó chọn khóa cửa của một hộ gia đình, cách thức ra tay giống nhau. Tiếp theo là tầng 10, tầng 8, tầng 6, tầng 4, tầng 2. Tôi phát hiện ra anh ta chọn cách tầng. Tầng 1 chỉ chọn một mục tiêu. Lần nào tôi cũng trốn trong lỗ cửa ở đầu cầu thang, dùng điện thoại di động lặng lẽ ghi lại quá trình phạm tội của anh ta. Rồi tôi thấy anh ta bước ra khỏi tòa nhà, sau đó lại đi đến tòa nhà bên cạnh. 4:13 chiều hôm qua, tòa nhà số 4, quận Cư Nguyên. Chỉ mình tôi biết, chỉ có 3 hộ gia đình gọi điện thoại mở khóa giúp đỡ. Và mỗi lần thợ khóa đến, đều là lão Vương này mở khóa. Mỗi lần anh ta mở khóa cho người ta, dường như đều có ý định chọn thời gian chính xác, không nhiều hơn, 10 phút là vừa phải. Lão Vương này mở khóa, đang cố tình phá khóa cửa của người dân, sau đó kiếm được phí mở khóa và thay khóa. Nhớ lại ngày chị gái tôi mất, trường hợp cửa không mở được, mọi thứ đã rõ ràng. Tất cả đều là do người này. Lúc này toàn thân tôi đang run rẩy. Nếu không phải anh ta cố ý phá khóa cửa nhà chị gái tôi cũng không đến mức trì hoãn bệnh tình mà chết. Vốn tôi chỉ muốn đối phó với một mình Trịnh Lan, bây giờ lại có một thợ khóa nữa. Hai kẻ xấu xa đã giết chị gái tôi, tình cờ tìm được cả hai. Chúa có mắt. Để tôi có thể trở thành một người tồi tệ hơn, chính là cái gọi là kẻ ác sẽ có kẻ ác trị. Và tôi có một kế hoạch mới. Chiều tôi đến tiệm cắt tóc, cắt thành kiểu tóc giống như lão Vương mở khóa. 4:15, gần 2 giờ sáng. Trịnh Lan làm ca đêm về rồi. Trước khi cô ta quay lại, tôi mặc quần áo của chị gái tôi. Đó là một chiếc váy dài màu trắng. Sau đó đội tóc giả lên, trốn trước trong cầu thang. Trịnh Lan về đến cửa nhà sau khi phát hiện cửa phòng không mở được. Sau đó gọi điện thoại mở khóa giúp đỡ. Trong thời gian chờ đợi, cô ta bắt đầu đi lại trên hành lang để giết thời gian. Ngay khi cô ta đến cầu thang, tôi mặc đồ trắng, mái tóc dài che mặt xuất hiện ở cửa cầu thang. Trịnh Lan bị dọa toàn thân run rẩy, ngay cả điện thoại cũng rơi xuống cầu thang. Cô ta không quan tâm lấy lại điện thoại, chạy nhanh trở lại cửa, thử lại mở cửa bằng chìa khóa. Cô ta không chỉ không mở được cửa phòng, thay vào đó còn làm gãy chìa khóa trong lỗ khóa. Tình huống này giống như khi tôi muốn mở cửa nhà chị tôi. Cô ta sợ tới mức ngồi xổm vào góc, và tôi cũng không có hành động gì thêm, bởi vì tôi còn phải đợi tên mở khóa nữa. 4:16 vài phút sau, cửa thang máy lại mở. Là lão Vương mở khóa đến rồi. Tôi không để anh ta nhìn thấy tôi phải để anh ta mở cửa cho Trịnh Lan trước. Người thợ khóa bắt đầu không vội mở khóa cho Trịnh Lan. Khi Trịnh Lan hỏi anh ta cần bao lâu để mở cửa, anh ta nói 10 phút. Cùng một câu từ, cùng một thói quen, và toàn thân tôi đang run rẩy. 10 phút sau, tôi nhớ lại ngày chị gái tôi mất. Những gì bác sĩ nói với tôi, nếu chị gái tôi có thể bắt đầu cứu sớm hơn 10 phút, chị ấy có thể sống sót. 4:17 sau khi thợ mở khóa thay lõi khóa cho Trịnh Lan. Trịnh Lan nói có một bóng người màu trắng ở cầu thang. Khi thợ khóa lần đầu tiên đến cầu thang kiểm tra, tôi không để anh ta nhìn thấy tôi. Lúc này Trịnh Lan đã hoảng loạn, vào nhà và đóng cửa lại.
thậm chí còn chưa kịp lấy chìa khóa mới. Thợ khóa để đưa chìa khóa mới cho Trịnh Lan bắt đầu không ngừng gõ cửa phòng cô ta. Thấy không ai trả lời, người thợ khóa đã phải gọi cho Trịnh Lan. Điện thoại của Trịnh Lan đã rơi xuống cầu thang rồi. Chuông điện thoại di động vang lên sau lưng thợ khóa. Thợ khóa đành phải đến cầu thang lần thứ 2 để kiểm tra. Đó là lúc này, trốn trong lỗ cửa, tôi đã đánh lén thợ khóa. Tôi dùng dao găm cắt cổ anh ta. Thợ khóa chết ngay tại chỗ. Sau đó tôi nhanh chóng đến trước cửa phòng 1404. Tôi dùng cái chìa khóa mới mà tôi tìm thấy trên người thợ khóa. Mở cửa ra. Vào nhà. Trịnh Lan đã sớm sợ hãi cuộn tròn ở góc tường. Tôi cố tình vặn vẹo người. Tiếp cận Trịnh Lan. Khi cô ta nhìn thấy tôi trong trang phục này, tưởng là hồn ma của chị gái tôi tìm cô ta để đòi mạng. Cô ta bị dọa sợ nói linh tinh, liên tục cầu xin tôi tha thứ. Sau khi tuyến phòng thủ tâm lý của cô ta bị tấn công hoàn toàn, tôi khản giọng hỏi về chuyện cô ta khi vu khống Tiểu Huệ trộm đồ. Trịnh Lan lúc này không còn sự kiêu ngạo lúc trước nữa. Cô ta quỳ trên mặt đất sợ hãi nói ra sự thật. Cái gọi là vòng cổ bị đánh cắp chỉ là một cái cớ để cô ta vu khống Tiểu Huệ. Mục đích là để nhà trường hủy bỏ tư cách thi đấu của Tiểu Huệ, để con gái mình trở thành số 1. Chỉ vì một vị trí trong cuộc thi, cô ta không ngại hủy hoại sự minh bạch của người khác và giết chết 2 người. Lúc này cô ta lại còn có mặt mũi cầu xin ta tha mạng. Làm sao tôi có thể tha mạng cho cô ta? 48 Trịnh Lan sau khi bị tôi tấn công, kéo thân hình nặng nề cố gắng bỏ đến cửa. Mở một khe cửa. Cô ta vừa đưa tay vào đầu ra, liền tắt thở. Vừa vặn tạo thành một cảnh cô ta ở trong phòng, vật lộn chạy trốn. Rồi tôi đến cầu thang. Tôi tìm thấy thẻ căn cước của anh ta trên người thợ khóa. Thì ra anh ta tên là Vương Ba và cũng bằng tuổi tôi. Chúng tôi có kiểu tóc tương tự. Chỉ là phía sau đầu của anh ta có những vết sẹo không đáng kể. Tôi không có. Thẻ căn cước của Vương Ba đã được xử lý 10 năm trước. Chỉ từ ảnh đại diện trên thẻ căn cước thôi, có chút giống với ngoại hình của tôi. Tôi cởi quần áo thợ khóa ra, sau đó đổi với quần áo trên người tôi, để trì hoãn thời gian anh ta được cảnh sát xác nhận danh tính. Tôi cắt đầu anh ta, đóng gói trong túi nhựa để ở một nơi mà cảnh sát không thể dễ dàng tìm thấy. Tôi còn đặt điện thoại di động của Trịnh Lan vào tay anh ta. 49 từ giây phút đó, tôi tự biến mình thành thợ khóa Vương Ba. Và thợ khóa thực sự, Vương Ba, bị tôi biến thành một xác nữ không đầu trong cầu thang. Sau đó tôi gọi cảnh sát với tư cách là Vương Ba, để cho vết máu trên chiếc áo này. Tìm một lý do thích hợp, tôi phải giả vờ khi chạy xuống cầu thang, vô tình ngã xuống và đụng phải. Để làm cho toàn bộ quá trình nghe có vẻ hợp lý hơn, tôi đã bịa ra câu chuyện sau cho cảnh sát và phối hợp với cảnh sát diễn một trò chơi mèo vờn chuột. Lý do tôi làm vậy là bởi vì tôi cần một danh tính hợp lý mà cảnh sát không thể bỏ qua để thực hiện kế hoạch tiếp theo của tôi. Tôi biết danh tính giả chắc chắn sẽ bị phát hiện, chỉ là vấn đề thời gian. Vì mục đích của tôi là để thân phận bị cảnh sát phát hiện. Vụ án càng kỳ lạ, hiểm nghi của tôi càng lớn, càng tạo ra tin tức, tôi càng thu hút được sự chú ý của cảnh sát. Khi được hỏi, có thể nắm quyền phát biểu càng nhiều càng tốt. Trong khi báo cảnh sát, tôi còn chụp được trong ngày liên quan đến Vương Ba video động tay động chân trên khóa cửa hộ gia đình, gửi đến nhóm chủ sở hữu của cộng đồng cư nguyên và một số nền tảng video. Tôi làm rất nhiều lý do như sau. 1. Trước tiên tôi muốn tiết lộ với thế giới sự tồn tại của một thợ khóa vô đạo đức như vậy. Thứ hai, tôi sẽ dùng những video này để làm rõ thân phận của mình, gây phẫn nộ xã hội, trở thành mục tiêu nghi ngờ của cảnh sát, để tôi có thể tham gia vào toàn bộ vụ án. Thứ ba, nếu những video này kết hợp với tin tức về vụ án mạng xảy ra ở khu dân cư nguyên có thể trở thành tin nóng, mối quan tâm xã hội rộng rãi, chắc chắn sẽ gây áp lực cho cảnh sát. Vậy, tính minh bạch của vụ án được đảm bảo nhất định. Thứ tư, tôi cố ý chọn hiện trường vụ án mạng ở nhà Trịnh Lan. Cho dù đó là cảnh sát hay gia đình của Trịnh Lan, tất cả chắc chắn sẽ thông qua camera giám sát để tìm hiểu sự thật của vụ án. Và tôi, chính xác là cần cảnh sát cung cấp công nghệ để phá vỡ camera giám sát. Thứ năm, cảnh sát chỉ cần phá được camera giám sát, chính Trịnh Lan thừa nhận sự thật vu khống Tiểu Huệ có thể công khai. Từ camera giám sát trước đây, có thể còn tìm được
Thêm bằng chứng trực tiếp về việc Trịnh Lan vu khống Tiểu Huệ. 6. Tôi đã chuẩn bị cho điều tồi tệ nhất. Từng lời Trịnh Lan nói lúc gây án. Tôi đã ghi lại tất cả bằng ghi âm. Bởi vì tôi không biết, cảnh sát cuối cùng có phải vì lo lắng về khuôn mặt của một số người không, mà đem chuyện Trịnh Lan vu khống Tiểu Huệ đem thành không liên quan nhiều đến vụ án, che giấu quá khứ. 50 chị gái tôi trước khi chết vẫn chưa thể đòi lại sự vô tội cho Tiểu Huệ. Chỉ có tôi biết chị ấy sống khổ thế nào. Tiểu Huệ mỗi ngày đều gán mác tội danh tên trộm. Bị chỉ trỏ, bị người khác khinh thường. Chỉ có tôi biết cháu tôi mệt mỏi như thế nào. Như tôi đã nói, những người dưới đáy xã hội thậm chí sống sót cũng rất khó khăn. Huống chi phải đi thi hành công lý. Khi con kiến đứng ở phía đối diện của va chạm khổng lồ, làm sao có thể được đối xử công bằng? Để sự công bằng trở nên rõ ràng, tôi chỉ có thể dùng mạng người mà thôi. Cho nên tôi đã giết người. Đó là sự thật của mọi thứ. Sau khi nghe tường thuật của tôi, Tác đội hoàn toàn im lặng. Hắn tức giận rời khỏi phòng thẩm vấn. Về phần kết quả vụ án sẽ phát triển theo hướng nào, hãy để mọi thứ cho những người hỏi bên ngoài. 51 may mắn thay không để tôi chờ đợi quá lâu. Mọi thứ đã được giải quyết. 2 ngày sau khi vụ án được xem xét không sai sót, mối quan tâm xã hội dựa trên trường hợp này, cảnh sát đã giữ lời hứa với tôi. Thông báo vụ án. Họ đã công bố chi tiết vụ án này cho công chúng, bao gồm cả động cơ của tôi, bao gồm cả việc khôi phục sự vô tội của Tiểu Huệ. Sau này tôi mới biết, Tiểu Huệ có thể khôi phục sự vô tội nhanh như vậy, trong đó cũng có sự giúp đỡ Tác đội. Là Tác đội thúc giục, đồng nghiệp trong bộ phận kỹ thuật cố gắng hết sức để khôi phục lại. Một số video bị Trịnh Lan xóa khi còn sống. Trong những video đó, có bằng chứng trực tiếp về việc Trịnh Lan vu khống Tiểu Huệ. Cũng là cô ta tranh cãi với cấp trên, để chuyện của Tiểu Huệ có thể nhanh chóng đưa lên lịch trình. Tác đội mặc dù yếu về năng lực, nhưng tôi luôn biết anh ấy là người tốt. Từ vụ án được chuyển đến viện kiểm sát và sau đó đến phiên tòa, phải mất khoảng 3 tháng. Trong thời gian đó, tôi đã tiếp tục dùng thuốc. Dù sao, tôi cũng muốn sống sót đến ngày ra tòa. 3 tháng sau, vụ án đã được đưa ra xét xử theo lịch trình. Tôi đã từ chối trợ giúp pháp lý, chấp nhận mọi tội ác. Sau 2 phiên tòa, cuối cùng tòa án đã tuyên án trước tòa. Không có gì hồi hộp, tôi bị kết án tử hình. Tôi đã từ bỏ quyền khiếu nại, bởi vì đây là kết của tôi muốn. Cuối cùng tôi đã báo thù cho chị gái tôi và Tiểu Huệ. Cuối cùng tôi đã lấy lại được sự trong sạch của Tiểu Huệ. Cuối cùng tôi cũng chết theo ý muốn. 53 sau khi thẩm phán tuyên án tôi lại đề cập đến Tiểu Huệ bị vu khống thành kẻ trộm khi lại khiếu nại. Ông ấy cố ý đứng trước rất nhiều phương tiện truyền thông trong phòng trưng bày, thay mặt các bộ phận liên quan, thể hiện sự xin lỗi của chị gái tôi và Tiểu Huệ với tôi, và nói câu nói nổi tiếng rằng công lý có thể đến muộn, nhưng sẽ không bao giờ vắng mặt. Sau khi tôi nghe xong, trong lòng có rất nhiều cảm xúc lẫn lộn. Theo ý kiến của tôi, nó giống như một từ xấu hổ hơn. Khi chị gái tôi và Tiểu Huệ còn sống, công lý đâu rồi? Tôi muốn nói rằng công lý muộn là công lý hết hạn, là công lý thất bại, như bánh mì đã mốc, giống như lon hết hạn sử dụng và thối giữa. Mặc dù không nhất định có thể ăn được người chết, nhưng thật kinh tởm. Tôi rất muốn phản bác câu nói nổi tiếng của thẩm phán, nhưng cuối cùng tôi không nói ra, bởi vì thế giới này vẫn cần ánh sáng đó. 54 tôi chấp nhận lời xin lỗi. Khoảnh khắc này, dường như tôi nhìn thấy trong góc bàn, có một dáng người gầy yếu nhỏ bé đang đứng. Cô bé chảy nước mắt. Trong tay cô bé cầm một bức tranh, màu nước nhăn nheo. Trong ảnh là trong một căn nhà gỗ tối tăm, tồi tàn. Một chùm ánh sáng xuyên qua khe cửa chiếu xiên xuống đất. Góc tường sinh ra một cây cỏ nhỏ gầy yếu. Cỏ nhỏ nghiêng, đưa đầu ra xa, hướng về phía ánh sáng. Ít nhất trong bức tranh có một tia sáng, rất sáng.